Em có bao giờ ở trong cái trường hợp là lúc đầu tiên vô không có thiện cảm với một người nào đó và từ từ mình mới thấy là người ta cũng rất là dễ thương không? Chi Bill. Bạn Chi Bill á, cái gọi là ngày đầu tiên gặp làm việc á, lúc đó không biết bạn Chi là ai, bạn Chi cũng không biết mình là ai. Cái tình huống đó chính là studio chụp hình bữa hôm đó bị cúp điện thì Bill là người tới sớm nhất. Rồi mình mới xuống căng tin, mình ngồi mình ăn sáng với mình đợi thì thấy cô bạn này sẽ làm chung với mình hôm nay. Thì đi bon bon đi vào mình kêu Chi ơi, quay qua nhìn mình, trên trển cúp điện rồi, đừng có lên vào đây đi. Xong đi luôn, đi luôn. Ok được rồi. Chắc là do khác dùng miền với lại cũng ngại nên không ngờ kệ hữu qua. Sau cái lần đó thì cũng không nói chuyện nhiều nữa, tại vì nghĩ là chắc bạn nó cũng ngại, không muốn tiếp xúc, không muốn làm quen. Mà tới về sau đây mới biết tính tình cũng điên khùng, chả khác gì mình cả. Mọi người nói là bạn không phải, tại vì Chi nghĩ là còn hơn cả thế. Nói là yêu thì không đúng, tại vì Chi nghĩ là Chi với Gil là thương rồi. Tại vì và đây một mình mà xong tự nhiên có một người bạn mà giúp đỡ mình, xong như kiểu gia đình Gil thì cũng như kiểu một chỗ dựa cho mình nữa. Ba mẹ Gil thì rất là thương em, coi em như con gái trong nhà ấy. Và khi mà mình đang cảm giác lạc lõng cô đơn và có một chỗ dựa như thế thì mình cảm thấy rất là an lòng và rất là trân trọng. Anh thường hay vẫn vơ về một người có ánh mắt biết cười, chỉ cần mơ cũng cảm thấy rụng rời. Là một người chẳng quan ngại anh là ai, ở đâu như thế nào, em vẫn trao hết cho anh. Cứ muốn ở bên anh một đời như công chúa vốn đi bên cạnh hoàng tử. Rồi một ngày nắng xanh, anh cùng tìm thấy em, người đã giống như anh mong đợi, một người có ánh mắt biết cười. Trái tim anh rung động trải qua bao nhiêu tháng năm. Anh ngờ tình yêu ấy dài lâu đến mãi sao. Người mình yêu chưa chắc đã yêu mình, càng
gần 4 năm thì lúc đó Chi bắt đầu vào Sài Gòn để lập nghiệp. Và có lẽ là rất là nhớ nhà, rồi cảm giác cũng cô đơn lắm. Không biết gì về Sài Gòn cả, cũng không có bạn để chơi chung. Nhưng mà lúc đó thì Viu xuất hiện như một vị cứu tinh vậy đó, khiến là Chi cảm thấy là không bị lạc lõng giữa Sài Gòn này. Và có lẽ là may mắn rất là nhiều khi mà mình đã gặp được một người bạn, phải nói là đúng bạn và đúng thời điểm. Và từ lúc đó đến bây giờ thì Chi Phu cũng như Viu Lê đã đồng hành với nhau, không chỉ trong công việc mà còn đồng hành trong cuộc sống nữa. Đến nay đã được 1423 ngày rồi, Chi mong rằng là sẽ tình bạn tấm hình là Viu post lên, Viu bị dị ứng cách đây bao nhiêu năm ta, cũng 22 năm á. Lúc đó là Viu sợ lắm, tại vì từ nhỏ tới giờ chưa bây giờ bị dị ứng một cách nặng như vậy hết, mà người mình nó run rẩy, mà mình không thở được mà mặt mình sưng lên hết luôn. Mà hai đứa thì đang ở đứa cách rồi không có ai hết, thì có mình Chi là bên cạnh chăm sóc Viu, là lo thuốc men, chạy đi xuống cũng phải nói người ta, giải thích người ta mình đang bị cái gì, rồi thiếu điều muốn là kêu người ta chở vào bệnh viện. Nhưng mà may quá thì nhờ Chi là rất là nhanh trí pha nước chăm cho Viu uống, đi kiếm thuốc cho Viu uống, thì may quá mình vừa bớt xong mình quay qua nhìn bạn Chi ơi cảm ơn Chi nha. Thì cái mình thấy mặt bạn Chi, ủa sao tự nhiên mặt em cũng sưng sưng vậy Chi? Xong rồi ông không thấy có mấy cái đốm đỏ đỏ trên mặt này nè. Và lúc ấy Chi chạy ra Chi xoay gương thì thôi chết rồi, cũng bị dị ứng. là cái vừa khỏe lên, vừa thở được bình thường, vừa đi lại được là tới Chi bị. Và Chi còn bị nặng hơn mình nữa, là Chi còn bị hình như là chảy máu mũi nữa. Cái gì nó hai đứa rất là nặng luôn á, mà cuối cùng là cũng lo được cho nhau cũng. Hi hi. Giáng sinh này Chi quyết định sẽ trao thân cho Viu. Cô ý nói tặng Viu một con gấu to như vậy không? Tại vì bình thường á Chi thì đi làm nhiều rồi, đi xa nhiều, đi quay nhiều. Có mỗi một mình Chi là bạn thân của Viu thôi. Mà bạn này thì cho mọi người nhìn cái mặt. Em cũng đã từng nghe Viu hát bài này rồi, ở trong một cái show. Ok, rồi. Hai đang hát chung nhau nó sẽ vui mà. Năm ca. Em phải nhớ chứ. Anh ơi anh ở lại với em đi, anh ở lại. Đừng làm áng mây trôi trên bầu trời, rồi một mình chơi vơi. Bông hoa xinh ngoài vườn nhà giờ cũng đã xác xơ, bông hoa lùi Rồi, tàn. cảm ơn em. Có những thứ người ta cố quên. Lại là chia tay sau những lần không hiểu nhau. Tại vì thơ ngây bao nhiêu lần yêu vỡ nát nữa rồi. Tại vì hôm mưa anh đưa chiếc ô đã làm trái tim em có cầu vồng, mà cầu vồng chỉ có khi mưa vừa tan anh cũng rời đi. Khi anh hết yêu vì sợ cô đơn nên em mặc kệ đúng sai, mặc kệ anh có đưa đôi bàn tay ấm áp cho ai. Chỉ cầu xin anh em đã rất đau, đừng làm mắt em vương vấn thêm buồn. Dù có yêu trăm người mà trái tim không cười thì vẫn cô đơn vậy thôi. Anh ơi anh ở lại với em đi, anh ở lại. Đừng làm áng mây trôi trên bầu trời, một mình chơi vơi. Bông hoa xinh ngoài vườn nhà sau cùng đã xác xơ, bông hoa lụi tàn. Thật nhiều đớn đau mà người lo lắng đâu rồi. Khi mà nhìn một ai đó mà mình chỉ biết cười mà thôi. Nhìn một ai đó mà chỉ biết cười là Vậy là khi mà hai người nhìn nhau thì không nói được gì cả.
cứ nhìn nhau là cười, đang ăn thế này, xong rồi cũng Anh bảo được những thằng kia không được cười thế. Tại hiểu sao như thế đúng không, người ta Không, đấy là rung động người ta mà. cười kiểu ngầu. Ngầu á. Kiểu Như nào? Cút bò thì rơi. Thế mà em yêu được trong thời gian dài thế. Vì sợ cô đơn nên em mặc kệ đúng sai, mặc kệ anh có đưa đôi bàn tay ấm áp cho anh. Chỉ cầu xin anh em đã rất đau và đừng làm mắt em phương gắn thêm buồn. Dù có yêu trăm người mà trái tim không cười thì vẫn cô đơn thế thôi. Anh ơi anh ở lại với em đi, anh ở lại. Đừng làm áng mây trôi trên bầu trời rồi một mình chơi vơi. Bông hoa xinh ngoài vườn nhà giờ cũng đã xác giờ bông hoa lụi tàn. Thật nhiều đớn đau mà người lo lắng đâu rồi. Anh ơi anh ở lại, đừng mang cô đơn về lại. Và anh ơi anh đừng đi. Anh ơi nên dừng lại để thay đổi trên em mọi mệt. Vì chạy phía sau theo anh trong cuộc đời mà anh đâu hay. Lan lanh những ánh đèn đường, hoặc cùng một chút mưa giông đang kéo về. Thật nhiều đau đớn chẳng còn mạnh mẽ do tình yêu. Lâu mi đi em đừng buồn, vì chuyện lứa đôi đâu ai hiểu được vào một chiều tan vỡ. Nó đẹp như thế kia, Một người khác luôn bay bổng, yêu đời, cảm thấy tình yêu là tất cả. Có một khoảng thời gian em quen một người mà chỉ đâm đầu vào yêu thôi, quên hết cả mọi thứ xung quanh, quên hết bạn bè, quên hết công việc, chỉ biết yêu là yêu thôi ấy. Lúc đó em đã nổi tiếng chưa? Em đã nổi tiếng rồi. Ok. Em nghĩ đấy là mối tình thứ hai mà em cảm thấy sâu đậm, và nó cũng là mối tình lâu nhất cho đến thời điểm hiện tại. Mặc dù nó đã kết thúc nhưng mà em nghĩ đấy là một mối tình mà nhiều khi mình nghĩ không biết bao giờ mình có tìm được một mối tình khác đẹp hơn như thế không. Đẹp ở chỗ nào? Hồi đó là em mới lớn, bắt đầu được sổ lồng xa vòng tay của bố mẹ, không bị quản lý dưới cái sự nghiêm khắc của bố mẹ nữa. Thì lúc đấy mình bắt đầu như kiểu một cô gái nghĩ là mình trưởng thành, phi ra đường đi khám phá tất cả mọi thứ. Thì trong khoảng thời gian đấy mình có một người bạn đồng hành với mình để khám phá tất cả những cái gì mà mình chưa bao giờ được trải nghiệm. Có quá nhiều cái kỷ niệm đầu tiên dành cho người đó. Nó có giống là đến châu Âu lần đầu tiên, đến Venice trên con thuyền ở trong mơ ước lần đầu tiên, thấy cái mùa hoa đó nở lần đầu tiên, và mơ ước là một hôn lễ lần đầu tiên. Nó là kiểu như vậy đúng không? Thực ra đấy là một mối tình rất là khó khăn, tại nó không phải là một mối tình bình thường. Nhưng mà có lẽ về bản chất của em ấy là một người thích khó khăn này, thích thử thách. Cái gì mà càng khó em càng đâm đầu vào, cái gì mọi người càng cấm em càng làm, cái gì mọi người không thích em phải làm, nên mọi người phải chấp nhận chuyện đấy. Có lẽ đấy là vị cay của em, vị cay nguyên bản, vị cay bẩm sinh của chị Quy. Alo. Gì nồng một đó. Alo số. 안녕하세요.
Ra đấy. Đang bên lờ ngoài nhá. Đang bên lờ ngoài, đang ghi hình đây. Ok. Ok. Xin chào. Chào bạn, mình là Chi Phu. Bạn là Du Lê phải không? Bạn đang ở nước nào mà bạn nói nhiều ngôn ngữ quá vậy? Mình đang đi du lịch, bỗng dưng nhớ đến bạn nên là mình gọi điện hỏi bạn có muốn mua quà gì không. Mình sẽ mua về cho bạn. Bạn có khỏe không? Lâu ngày không gặp. Lâu quá không gặp, khách sáo á, làm gì mua, có gì ngon bổ rẻ đẹp mua gì hết đi. Ok, tiêu chí rẻ đầu tiên nha. Được lắm. Mà sao tự nhiên gọi là sao? Bạn diễn quá bạn ơi. Thôi được rồi, thế nhá. Tôi không biết nói gì với bạn nữa đâu. Bạn không có gửi gắm là gì với mình nữa hả? Bạn biết mình đang làm việc mà mình phải bỏ hết tất cả để mình bắt điện thoại của bạn không? Thôi, rồi làm gì làm đi ha. Từ ngày sẽ sắp tới dẫu có. Hả? Thôi rồi thế nhá, chào bạn. Không biết phải nói gì luôn. Trời ơi, run như gọi điện cho tổng thống vậy đó. Đó chính là kể một câu chuyện cười để cho làm thế nào đó để cho bạn Du Lê phải cười nghiêng ngả. Cái này em nói mọi người không buồn cười như kiểu gì. Buồn cười. Mặt cu đi, mặt ngầu đi đi. Giang mà em nói á, có lẽ là chị cũng được có một cái may mắn là có một cái chương trình diễn ra trong thời gian mà em nói. Thì chị cũng rất may mắn được ngồi tiếp chuyện với người bạn của em, với người mà mang đến cảm giác vui sướng đến tận cùng, hạnh phúc đến chảy nước mắt, và đôi khi đau khổ đến muốn ngất đi. Và chị cảm thấy rất hạnh phúc khi được lắng nghe những lời từ đáy lòng chân thật của bạn. Vì một chút tò mò, chị cũng có hỏi là quan hệ tình cảm của bạn hiện nay diễn ra như thế nào. Thì một cách rất chân thành, bình tĩnh và không có gì giấu giếm, bạn đã miêu tả đó là một mối tình tuyệt vời, một người bạn gái tuyệt vời. Nhưng mà bạn cũng không lý giải được tại sao trong cảm giác của bạn vẫn luôn là một sự mâu thuẫn. Cả hai không thuộc về nhau. Một người như cánh chim mạnh, càng ngày càng mạnh và bay xa. Còn một người thì nghĩ rằng hạnh phúc là ở yên tại chỗ. Và bạn có cảm giác là hay là cho người yêu mình bay. Tại vì càng giữ thì càng cảm giác mình rất kỹ. Và chính cái buổi nói chuyện hôm đó khiến chị đánh giá cao bạn hơn. Vì bạn là người thành thật với những gì mình đang suy nghĩ. Còn em có nghĩ rằng những lời đó là thành thật không? Em đang nghĩ gì nhỉ? Em đang nghĩ là vì sao người ta không nói điều đấy với em. Mà nói trên một sóng truyền hình với một chương trình bí Em mật. chưa xem. Em chưa xem chương trình đấy. Nhưng mà vì sao người ta chưa bao giờ thẳng thắn nói những lời đấy trực tiếp với em. Em nghĩ là nếu như họ đủ dũng cảm để nói thẳng cái lời này với mình, có lẽ mọi chuyện sẽ khác. Gil lại chơi với một người bạn rất là đối lập. Khi mà Gil cảm nhận được cuộc sống này nên có một sự an yên trong suy nghĩ của mình, mọi thứ nó nên bình dị một tí, thì người bạn của Gil lại rất là tham vọng và rất là cầu tiến. Thì có một lần bạn đó nói là mình cũng phải suy nghĩ, thì nó nhiều khi cái mà Gil chọn là chỉ là do tính cách của Gil thôi. Với những người mà họ cầu tiến, họ thích tiến nhanh, họ thích làm nhiều hơn nữa, thì đó giống như là đây là một lời biện minh cho một cái sự gọi là bình lặng.
một cái sự biện minh cho cái sự lười biếng. Nếu người ta không hiểu mình, người ta thấy cuối cùng mày giống như là chỉ có ngồi một chỗ và nói là triết Và học. họ đem thành quả cuối cùng ra Dạ. để so sánh đúng không? Dạ đúng rồi. Thường thì họ nói là công việc cũng mang tới niềm vui cho những cái người đó, thì họ cũng muốn không bình yên, không bình lặng như mình quá. Rồi sau cái cuộc hội thoại đó thì Gil rút ra được điều gì, là Gil sẽ theo bạn hay là Gil sẽ nhìn lại là cuộc sống của mình đang thiếu sót với cái sự nhiệt huyết trong công việc? Gil thấy quan trọng là do bản thân của mình. Bây giờ Gil cảm thấy mình nên giữ cái cuộc sống này thì mình đang hạnh phúc, cảm giác mình đang hạnh phúc. Có thể mình không gọi là thành công trong sự nghiệp như những người khác, mình không đình đám, mình không gọi là rầm rộ. Chắc là bản thân mình là một người thích tận hưởng, thì mình không quá vội vàng để mình làm để mình có được một cái thành quả gọi là khủng khiếp. Mà mình đang tận hưởng nó, mình vừa làm mình vừa tận hưởng, mình vừa làm mình vừa để dành nhiều thời gian để mà tận hưởng cái sở thích của mình, thích đi du lịch, thích bên cạnh gia đình, thích ăn ngon, thích thưởng thức, thì mình cứ từ từ thôi và mình tận hưởng những cái điều đó của bản thân mình. Còn họ thích tận hưởng trong cái sự công việc, thích tận hưởng cái cảm giác mà đạt được một cái gì đó, thì đó cũng là một cách sống và họ cũng đang tận hưởng cách sống của họ. Thì nghĩ đó là hai cái đối lập nhau thôi, cũng không ai đúng ai sai cả. Đương nhiên rồi, Trinh nghĩ người bạn đó đúng, nhưng không có nghĩa là Gil sai. Làm sao có thể bắt một người ăn chay rằng là ăn thịt rất là ngon được, đúng không? Họ không có thích. Thì Trinh nghĩ là chúng ta có cái hành trình riêng, như đã xác định là tôi đang ở rất đúng cái mốc thời gian và rất là đúng cái tính cách, cái vai diễn của tôi trong cuộc sống của tôi. Nên là nếu khuyên thì mình sẽ nghe. Nhưng mà quan trọng là bạn có thể hỏi tôi một câu rằng tôi có hạnh phúc không khi mà tôi làm cái điều đó, tôi ở vị trí này tôi có hạnh phúc không? Nếu câu trả lời của tôi là có, và bạn cũng đang hạnh phúc trong cuộc sống của bạn, thì không ai trong chúng ta là sai cả. Chúng ta chỉ làm những thứ mà chúng ta thích, và lỗi duy nhất là bởi vì chúng ta khác nhau. Nên khủng hoảng tuổi 25 cũng không có cái công thức nào để mà chữa lành. Nhưng Mà em nghĩ nếu không phải là một người mạnh mẽ thì có lẽ sẽ không thể đồng hành với mối tình đấy đâu. Nhưng đã yêu như vậy á, tại sao đến phút cuối cùng mình không ráng chút xíu nữa đi chị? Mình giữ lại biết đâu nó sẽ kết trái làm sao? Nó không đơn giản giống như kiểu mình quen một người, mình yêu họ rất lâu và sau đó mình nghĩ đến tương lai mình sẽ cưới nhau. Thì mối tình này nó cũng có nhiều cái khó khăn và nhiều cái cản trở. Lúc đầu mới yêu thì em mặc kệ hết tất cả và em chỉ quan tâm đến cảm xúc của bản thân mình thôi. Em đâm đầu yêu, tại em nghĩ mình còn trẻ mà, cứ yêu thôi. Nhưng ai ngờ em lại gắn bó với tình yêu đấy quá lâu. Chứ bao giờ nghĩ là mình điên trong tình yêu chứ. Em nghĩ em rồi, điên thì cũng nghĩ đến cái chuyện là có khi mình có thể bỏ hết tất cả mọi thứ để có thể bên cạnh mình. Nhưng mà chính vì nó đặc biệt như vậy nên là em suy nghĩ rất nhiều cho tương lai của mối tình này, của mối quan hệ này. Thực sự em đã nghĩ đến chuyện sẽ cưới người này, em đã nghĩ đến chuyện sẽ cưới người này. Nhưng em có nói cho họ nghe là em đã nghĩ về tương lai mà hai đứa mình sẽ ở lâu với nhau không? Con nói. Nhưng mà dường như em cảm thấy như là họ không có một kế hoạch gì cho cái chuyện này. Em cảm thấy hay họ xác nhận luôn? Em cảm thấy. Tại vì thực ra cái điều họ nói với mình và cái điều họ khiến mình cảm nhận đôi lúc mâu thuẫn. Họ luôn nói với em rằng là chắc chắn thực sự em nghĩ là không phải mình sẽ không là ai khác để có thể đồng hành với họ đến cuối đời cả. Tại vì cái sự hai mà như một đấy chị, hợp nhau đến từng cái mm, hợp nhau đến mức chỉ cần nhìn ánh mắt thôi là cũng biết người kia đang nghĩ gì, chỉ cần nhìn ánh mắt thôi là cũng biết là người kia đang cần gì ở mình. Đẹp đến mức như thế. Chính vì nó đẹp nên là em rất có một cái kết đẹp. Trả lời câu này. Do you want to build a snowman? Khi xưa yên vui Hả trời?
giỡn gì vậy? Thôi bây giờ hai người hai nhà đừng hỏi ý kiến nhau nữa. Ngày mai cay đắng ngôn ngùi có sao hãy để tôi ôm vào mộng ước. Anh hứa đi bên tôi về cuối con đường để mình tôi mãi tiếc nuối, mãi nhớ, mãi vơi ôm. Khoe mắt ướt tràn cất tiếng đàn, tình tang ai khóc cho nàng nghe như bêu dấu chưa hề phai. Đêm nay tôi đang nhớ thương về ai, buồn thêm nữa đi, buồn cho sầu răng ướt mi. Chỉ một đêm nay nữa thôi, nhớ thương một người